Hello mọi người, xem video hay thì hãy đăng ký thành hội viên, like, tìm và comment ngay nhé. Mẹ, con gái nhớ mẹ lắm. Ta là cha ngươi. Sở Thiên Thiên thay đổi sắc mặt, đôi tay đang duỗi ra lập tức rút lại. Sau đó quay người về phía phụ nhân ở bên cạnh. Bà Tám, xin chào. Lần đầu gặp mặt, mong được chỉ giáo. Dám hỏi hôm nay bà đích thân đến đây, có phải đến đây để mai mối cho lão già bên cạnh này sao? Trong ánh mắt của nàng tràn đầy chân thành. Ngươi đang nói cái gì thế? Bà ấy là mẹ ngươi, xưng hô kiểu vớ vẩn gì vậy hả? Nói năng linh ta linh tinh. Phụ thân thứ lỗi, con gái không có ý xúc phạm. Thật sự là đói quá, mới nhìn hoa mắt. Không thể phân biệt được, nhìn bộ dạng khổ sở đáng thương của đứa con gái. Trên khuôn mặt của Sở Kỳ Sơn thả lỏng, thay đổi sắc mặt. Chỉ cần người đồng ý. Ôi, ta chóng mặt quá. Chân tay yếu ớt, ngay cả hít thở cũng khó khăn. Bà ơi, bà đến rồi. Sở Thiên Thiên hướng về phía trước hư vô kêu lên một tiếng, làm gián đoạn lời của Sở Kỳ Sơn. Sau đó thuận tiện nằm xuống, nhắm mắt lại, như một cái xác chết. Lão gia, ông nhìn nó đi. Lưu Thị cau mày nhìn về phía Sở Kỳ Sơn bên cạnh. Xong rồi, người đâu? Cho tiểu thư ăn chút đồ ăn trước đã. Chờ nó ăn xong nói sau đi. Người trên đất vốn dĩ đang nằm yên, bỗng nhiên xoay tròn đôi mắt. Ta không ăn chay, thêm nhiều món mặn, hành tây, gừng và tỏi đều được, không cần rau mùi. Làm ơn, nhanh lên, cảm ơn. Sau đó lại chậm rãi nhắm mắt lại. Ôi trời ơi là trời, ăn xin ở nhà mình còn phải học diễn xuất trước mới có thể ăn được. Sở Thiên Thiên cắn răng nghiến lợi, nhìn hai người rời đi nhăn mày nhăn mặt, thật là xui xẻo. Sao mình là xuyên vào cái nhà như thế này? Ta là nhân viên văn phòng đến từ dân tộc thứ 57, khi còn trẻ đã có thu nhập hàng tháng là 100.000 tệ, còn thiếu 97.000 ngày. Bởi vì buổi sáng ngủ thêm 5 phút, xe điện sắp bốc khói. Sáng sớm trên đường đi với tốc độ cao, cuối cùng bị tai nạn giao thông. Sở Thiên Thiên lập tức trở thành Tử Thiên Thiên. Ở tuổi 20, không ngờ khi tỉnh lại, phát hiện mình đã trở thành thiên kim của hầu phủ, sinh ra ở Vạch Đích. Đây là mở đầu tuyệt vời gì vậy? Người cha quyền lực, người mẹ giàu có, nhà cửa gia đình giàu có. Còn có người điên là ta, nhận được toàn bộ ký ức. Toàn bộ khuôn mặt của Sở Thiên Thiên trở thành màu đen. Náo loạn rất lâu, bánh răng của số phận không quay chút nào, sợi xích của cuộc đời sắp rơi xong rồi. Hóa ra chủ nhân ban đầu của thân thể này khi 10 tuổi, mẹ ruột đã chết. Sau đó cha nàng đã lấy Lưu Thị ngoại thất làm vợ. Và nguyên chủ bị tai nạn vào năm thứ 2 sau khi mẹ kế vào cửa, rơi vào ao sen. Mặc dù nàng cuối cùng đã được cứu, nhưng nàng ấy đã trở nên điên rồ. Lưu Thị ác độc, luôn giam giữ nàng ấy quanh năm ở góc xa nhất của phủ. Một cái sân nhỏ nát bét, ăn không no mặc không ấm, thỉnh thoảng còn phái người lấy châm bạc đâm điên cuồng vào người nàng ấy, còn tuyên bố sẽ điều trị châm cứu cho nàng ấy. Đáng ghét hơn là bây giờ còn phải bị ép thay thế con gái của Lưu Thị. Cưới Hàn Vương Lục Vân Chi, tên điên đệ nhất kinh thành, đến thì đến. Ta muốn quét sạch lũ ngốc, hãy là chính mình. Lần này, ta sẽ lấy lại tất cả những gì thuộc về tôi. Lúc này người hầu bưng thức ăn đi vào. Sau một cơn gió, Sở Thiên Thiên nhìn đĩa còn sạch hơn cả mặt, hài lòng nấc mấy cái. Quả nhiên, không có gì mà một bữa ăn ngon không giải quyết được. Huống chi bữa này của mình hơn người khác 3 bữa. Lúc này một cơn buồn ngủ ập đến. Sở Thiên Thiên trực tiếp nằm thẳng, nhắm mắt vào ngáy. Người hầu ở bên cạnh gọi mãi mà nàng ấy không dậy. Sau khi Lưu Thị rời khỏi sân nhà Sở Thiên Thiên, cứ đợi trong phòng, chờ khi nàng ấy ăn cơm xong, chính miệng đồng ý kết hôn. Cái gì? Nó ngủ ngay sau khi ăn xong. Kẻ điên này lại học được cách lừa ăn lừa uống. Lần này còn giả vờ ngủ. Nghĩ như vậy có thể thoát khỏi số phận của người thay thế. Mơ đi. Bên này Sở Thiên Thiên đang ngủ rất say. Một bóng người lặng lẽ lẻn vào phòng nàng. Lúc này Dung Mama đang đung đưa khuôn mặt đầy mỡ, trong tay cầm một cái châm dài, đang chuẩn bị đâm về phía Sở Thiên Thiên. Một tiếng hét thê lương vang lên từ phòng của Sở Thiên Thiên, âm thanh vang vọng trên bầu trời hầu phủ yên tĩnh. Dung Mama làm sao thế? Đã làm nhiều lần như vậy rồi, làm sao còn có thể phạm phải sai lầm cấp thấp như vậy? Không nên chém miệng trước khi đâm kim sao? Chỉ cái âm thanh ồn ào chết tiệt này thôi, cả kinh thành đều nghe thấy hết. Không tốt rồi, phu nhân, chết. Chết rồi. Trên mặt đất đầy máu. Người nhanh qua xem đi. Cái gì? Con điên đó chết rồi.
Không phải bảo Dung Ma dạy bài học cho nó tí sao? Sao lại giết nó rồi? Không được không được, nó không thể chết. Nếu nó chết, ai thay con gái của ta kết hôn đến Hàn Vương phủ chịu tội? Dung Ma thật ngu ngốc, càng ngày càng vô dụng. Lưu Thị tăng tốc bước chân hơn, trong miệng còn lải nhải: Anh Di Đà Phật, Phật phù hộ, kẻ điên đó không được chết. Với tâm trạng vô cùng bất an, đi vào sân của Sở Thiên Thiên. Mùi máu nồng nặc, dưới chân mềm nhũn, suýt ngã xuống đất. Giờ khắc này bà ta thậm chí hy vọng người chết là Dung Ma. Ngay lúc này, trong nhà bỗng nhiên xuất hiện một bóng người, đập mạnh vào Lưu Thị, khiến Lưu Thị vốn dĩ đang run rẩy bị đập ngã xuống đất. Phía sau đầu rơi xuống đất. Bà Tám, không đúng. Mẹ, tỉnh dậy đi. Có sát thủ muốn hại con. Sở Thiên Thiên cười trên người Lưu Thị, trong khi lo lắng hét lên. Con liều mạng tát vào mặt bà ta. Con nhấn nhân trung của bà ta. Thời gian không phụ người có lòng. Dưới tiếng kêu tha thiết của nàng, Lưu Thị đang hôn mê từ từ tỉnh lại. Thật tuyệt vời, kẻ điên này vẫn còn sống. Sau một khoảnh khắc vui vẻ, trong mắt Lưu Thị lại chuyển thành nghi hoặc lớn. Mùi máu trên mặt đất là sao vậy? Chẳng nhẽ không lẽ Dung Ma nghĩ đến khả năng này? Hai mắt của Lưu Thị lại trợn lên, lại ngất đi. Bà Tám, không. Mẹ, Dung Ma làm việc bất chính. Bà ta muốn len lấy kim đâm con gái người. Thật sự quá xấu xa rồi. May mắn thay, con ngủ với một con dao nhỏ. Không để bà ta thành công, mẹ con diệt trừ một kẻ ác như vậy cho người. Người có đặc biệt cảm ơn con không? Khóe miệng Lưu Thị co rút, dưới mắt hiện ra hận thù vô tận. Ta cảm ơn tổ tiên nhà ngươi. Đồ điên khùng. Chỉ là tiếc cho Dung Ma. Kể từ giờ, mình cũng thiếu một công cụ tiện dụng. Quên đi, Dung Ma đã không còn rồi. Sở Thiên Thiên này cho dù là kẻ điên thì nó vẫn là chủ tử, một người hầu. Vẫn là một tên hạ nhân có ý đồ xấu. Muốn mượn cái này gây khó khăn cho nó thì cũng chẳng thể được. Hơn nữa nó bây giờ cũng không thể chết. Nó còn phải thay Linh Nhi của ta gả đến Hàn Vương phủ đây. Đến lúc đó, Linh Nhi của ta đã trở thành con gái đầu lòng duy nhất của hầu phủ. Nghĩ đến cái này, Lưu Thị ngẩng đầu nhìn Sở Thiên Thiên. Lòng hận thù trong mắt đã tan biến rồi. Mấy ngày trước, cuộc hôn nhân mà ta đã nói với cha ngươi. Ngươi có muốn? Có. Rất sẵn lòng. Nghe câu trả lời của nàng, Lưu Thị lập tức đóng băng. Những lời đe dọa và lừa dối được chuẩn bị từ trước, tất cả đều nuốt vào bụng. Nhưng con có yêu cầu, con muốn số tài sản mà mẹ con mang theo. Lấy tất cả ra cho con làm của hồi môn. Kẻ điên này của nhiên còn giữ ý đồ xấu. Số tiền đó vào túi ta, nó là của ta, làm gì có lý do để trả lại. Về của hồi môn của ngươi, ta đã có sắp xếp riêng. Ngươi không cần phải lo lắng nữa. Được rồi, nếu người dám nói dối con. Đêm tân hôn, ta liền mang theo con dao nhỏ vừa rồi, giết Hàn Vương, sau đó để lại thư tuyệt mệnh, nói là theo chỉ dẫn của người, nói người ghét hắn. Lúc ở đường phố từng đánh gãy chân huynh đệ của người nhà của người, nói người muốn trả thù không phải một ngày hai ngày rồi. Lưu Thị tức đến nỗi không có chỗ phát tiết. Đồ điên, hoàn toàn điên rồi. Con nói được làm được. Hy vọng người cũng vậy. Con sẽ chú ý đến người. Sở Thiên Thiên đối mặt với khuôn mặt mèo mó của Lưu Thị, nháy mắt nghịch ngợm. Rời đi. Vừa trở lại sân, thì nhìn thấy Ngô mà khóc lóc. Tiểu thư và tiểu thư tội nghiệp của ta. Tại sao cuộc sống của hai mẹ con người lại khó khăn như vậy? Người này là nha hoàn hồi môn của mẹ nguyên chủ. Mấy ngày trước về nhà thăm người thân, hôm nay vừa về, ta vừa vào phủ, ta vừa nghe nói muốn người thay thế Sở Linh, gả cho Hàn Vương. Người chờ đi, nô tỳ hôm nay liều cái mạng giả này, cũng phải chém chết đồ đàn bà Lưu Thị độc ác, giải tỏa sự tức giận cho hai người. Ngô mà bình tĩnh đi, đi qua đó với cái rìu. Chỉ sợ còn chưa nhìn thấy thi thể của Lưu Thị thì người đã bị lôi xuống rồi. Ta nhận tâm ý của người rồi, nhưng không cần phải tặng mạng người. Ta nhất định phải đi chém độc phụ. Ngô Mama, cuộc hôn nhân này là do ta tự nguyện. Ta có nghe nhầm không? Tiểu thư ơi, người có thể cho ta biết không? Điều gì khiến người đồng ý với cuộc hôn nhân này? Ngô Mama đầy nghi ngờ. Ta nghe nói vị Hàn Vương kia rất đẹp. Ha ha, còn nghe nói trình độ đầu bếp của Vương phủ hơn các đầu bếp trong hoàng cung nhiều. Khát khao đồ ăn của hổ thì thôi.
còn khao khát cả vẻ đẹp của hổ. Quả nhiên là bệnh điên lại nghiêm trọng rồi. Cô nương tham lam này, vì một miếng ăn cũng không sợ chết sao? Không nhưng gì cả. Ngô Mama đừng khuyên nữa. Ta phải lấp đầy bụng. Sở Thiên Thiên mở miệng làm gián đoạn lời khuyên của Ngô Mama. Nghĩ đến món ngon sắp đến miệng, thậm chí còn nuốt một chút nước miếng. Đời trước làm như trâu như bò. Mỗi sáng, một bánh bao thịt và một cốc sữa đậu nành pha trộn. Buổi trưa lại có một phần thịt, một ít rau. Buổi tối còn phải cô đơn một mình nằm trong chăn. Rơi nước mắt, cảm thấy đêm quá dài. Sống lại một lần nữa, mình muốn ăn chút gì ngon. Còn về danh tiếng của vị Hàn Vương gì đó, ta không nghĩ về nó. Hắn cho dù có điên, ít nhất đầu óc không bệnh. Nhưng ta thì khác. Ta vừa điên vừa rồ. Não có vấn đề. Người ta thường nói không điên không rồ không thành Phật. Ta đã thành tiên rồi, còn sợ một người phàm nhân sao? Hàn Vương phủ tuy là hang hổ, nhưng đó chỉ là nghe nói. Hầu phủ là hang sói thật sự. Rời đi không hẳn là không tốt. Ngô Mama, bà có muốn đi cùng ta đến Hàn Vương phủ không? Nô tỳ đương nhiên nguyện ý. Chỉ là phu nhân bà ta chưa chắc sẽ đồng ý. Ta có cách làm cho Lưu Thị gật đầu. Người về sớm để đóng gói hành lý đi. Trong thư phòng của Hàn Vương phủ, nữ nhân điên đó thật sự nói như vậy à? Thật sự nói vậy. Hoàn toàn chính xác. Ngoài ra, khi người ta đề cập đến vẻ đẹp của người, suýt nữa thì chảy hết nước miếng, còn cười thành tiếng. Mặc dù Vương phi bị điên, nhưng cười lên rất đẹp, như tiên nữ trong truyện cổ tích. Ngươi gọi nàng ta là Vương phi, còn nói nàng ta cười rất đẹp, giọng nói lạnh lùng, trong mắt sát khí cuồn cuộn như mây, khiến không khí trong căn phòng bỗng lạnh toát. Không còn sớm nữa, Vương gia nghỉ ngơi sớm. Thuộc hạ xin cáo lui. Nói xong không đợi người trước mặt trả lời, chạy ra ngoài. Chạy được nửa đường bỗng nhiên nghĩ đến cái gì, quay lại lần nữa. Vương gia, trời không còn sớm nữa, người nên ra khỏi thành rồi. Thần sẽ đi lấy ngựa của người ra trước. Không cần nữa, đi nhận hôn phục đi. Vương gia, ngài không trốn hôn nữa. Cuối cùng người đã hiểu ra. Thuộc hạ thật sự rất vui. Ngày thứ 2 kiệu hoa của phủ Hàn Vương đúng giờ xuất hiện trước cửa nhà hầu phủ. Sính lễ đã làm theo yêu cầu của con chưa? Sắp xếp rồi, sắp xếp theo sự mong muốn của ngươi. Con bé này cũng giống như mẹ nó. Trông có vẻ yếu đuối nhưng thực sự rất độc ác. Chuyện ám sát Hàn Vương nó tuyệt đối có thể làm được. Này Ngô Mama, chúng ta đi, chậm đã. Ngô Mama không đi được. Kẻ điên này chỉ đơn giản là thúc đẩy vận may của mình. Nếu chịu đựng thêm nữa, nó sẽ đi trên đầu mình mất. Bà ấy là người của ta, lẽ ra phải cưới vào vương phủ cùng với ta. Sao? Bà có dị nghị? Người của ngươi? Giấy bán thân của bà ta nằm trong tay ta, đương nhiên không thể đi với ngươi. Mẹ, nhìn này. Nếu ta không nhầm, tờ bán thân này, người mua là mẹ ruột của ta. Bà ấy không còn nữa, nên để ta thừa kế. Cho nên Ngô Ma em là người của ta. Hôm nay ta sẽ đưa bà ấy đi. Các người không quản được ai cả. Tức chết mấy người. Lưu Thị nhìn bóng lưng kiêu ngạo của Sở Thiên Thiên rời đi. Lưu Thị tức giận ngay tại chỗ, ngã luôn xuống đất. 1 giờ sau, Lưu Thị được đưa trở lại phòng, mở hai mắt. Phu nhân, nàng chắc chắn Hàn Vương sẽ giết Thiên Thiên để trút giận. Sẽ không đến giết chúng ta nữa sao? Lão già khốn này đang ngồi trước giường ta. Ta tưởng hắn ta sẽ lo lắng cho sự an toàn của ta, hóa ra là sợ chết. Lão già ngài yên tâm, Hàn Vương coi như có hung ác, hắn cũng không dám đến hầu phủ giết người. Nghĩ đến Sở Thiên Thiên, Lưu Thị trên khuôn mặt trắng bệch lộ ra một nụ cười độc ác. Giờ này nên vào phòng tân hôn rồi, miễn là kẻ điên đó nổi cơn điên, khiến Hàn Vương tức giận, vậy thì ngày chết của nó cũng đã đến rồi. Đến lúc đó, những của hồi môn đó cũng sẽ trở về tay ta. Một cuộc sống mới tốt đẹp tới rồi. Trong ánh nến chập chờn, trong phòng tân hôn, Sở Thiên Thiên đoan trang nghiêm chỉnh ngồi trên giường vui vẻ. Đây đâu là hôn nhân, đây rõ ràng là tạo khổ. Suốt cả ngày, cuối cùng cũng đến được vương phủ, nghĩ rằng cuối cùng cũng có thể ăn ngon. Kết quả là mình phải ở phòng tân hôn nửa tiếng đồng hồ, càng không ai để ý, đói chết mất. Hai nữ tỳ của vương phủ, mặt không biểu cảm đứng ở hai bên cửa phòng. Miệng của Ngô Mama sắp khát khô rồi, cũng không hỏi được rốt cuộc khi nào vương gia sẽ đến. Ta coi như đã nhìn ra rồi, đây rõ ràng chính là Hàn Vương thị uy với ta. Điều này cho thấy hắn ta chỉ bị ép buộc bởi ngai vàng, không phải thật lòng muốn cưới ta. Hừ, không phải chỉ là một tên nhóc,
Bị trưởng bối sắp xếp cho một cuộc hôn nhân không hài lòng thôi à? Dễ chị, tiểu thư, người định làm gì? Ta là ai? Ta là kẻ ăn vô cùng nhiều. Ăn muối còn ăn nhiều hơn hắn ăn cơm. Hôm nay dám bày trò với ta, ngày mai sẽ để hắn quỳ hát chinh phục. Sở Thiên Thiên thể hiện một sắc mặt với Ngô Mama. Ngô Mama gật đầu biểu thị nhận được. Có một đối tác hợp tác như vậy, lát nữa chắc chắn sẽ là một vở kịch hay diễn ra. Sở Thiên Thiên bỗng nhiên ngã xuống đất, co giật toàn thân. Mặc dù đã có sự chuẩn bị trước, Ngô Mama vẫn sợ hãi trước trạng thái trước mắt. Vương Phi à, người làm sao vậy? Đừng dọa nô tỳ, người tỉnh lại đi. Đôi mắt đó chỉ còn mỗi lòng trắng. Nội tâm của những nữ tỳ của Hàn Vương phủ lập tức có chút hoảng sợ. Vương Phi làm sao vậy? Chủ nhân nhà ta là bệnh cũ. Nếu không được chữa trị kịp thời, ta em là không được lâu đâu. Ngô Mama nói rồi lại bắt đầu khóc. Ta sẽ gọi cho đại phu, ta sẽ nói với vương gia. Dù sao vương gia chỉ bảo bọn họ lạnh nhạt với Vương Phi mới, không nói muốn giết nàng. Hai cô nương chờ đã. Không cần đi mời đại phu. Ta có thuốc. Nhưng đại phu có nói, thuốc này chỉ có thể dùng sau bữa ăn, nếu không sẽ gây đau bụng mà chết. Chủ tử nhà ta chưa ăn gì từ sáng đến giờ, cho nên bây giờ ưu tiên hàng đầu là ăn cơm trước. Thời điểm quan trọng, Ngô Mama cuối cùng cũng thoát khỏi cảnh khóc, đọc những dòng mà Sở Thiên Thiên đã nói trước. Cách dùng thuốc này hơi kỳ lạ. Chẳng lẽ không phải hai người chủ tớ này cùng nhau diễn kịch? Nói dối chúng ta đi. Ánh mắt của hai nô tỳ lại nhìn về Sở Thiên Thiên trên mặt đất. Thấy nàng ta giật nảy mấy cái, trực tiếp nhắm mắt ngất xỉu. Mất đi những nghi ngờ trong lòng, trực tiếp chạy vào bếp. Vương gia, người có chắc tối nay không đi xem phòng tân hôn sao? Bổn vương đi xem cái gì? Đêm nay là đêm tân hôn của người, tất nhiên là phải xem tân nương. Hơn nữa tân nương cười còn đẹp như tranh cổ tích. Đi ra ngoài quỳ một canh giờ. Thu Thạch vừa vào sân, nhìn thấy Vệ Vân đang quỳ ở giữa sân, bất đắc dĩ lắc đầu. Người nói Vương Phi bỗng nhiên bị bệnh, mạng sống đang bị đe dọa. Vâng, vương gia, người có muốn qua xem không? Ta biết rồi, đi xuống đi. Vâng, vương gia, nô tỳ xin cáo lui. Thu Thạch vốn còn muốn tiếp tục khuyên, nhưng nghĩ đến Vệ Vân quỳ bên ngoài, đã từ bỏ ý tưởng này. Lặng lẽ cáo lui. Vừa mới thành hôn còn chưa thông phòng đâu, đã trở thành góa phu. Vương gia đáng thương của ta, tại sao cuộc sống của ngài lại cay đắng như vậy? Vệ Vân bất chấp cơn đau đầu gối, qua cửa sổ đối diện với Lục Vân Chi trong thư phòng, khóc đau lòng. Quỳ thêm 2 giờ nữa, không có lệnh của ta, không được đứng lên. Khi hắn ta đang khóc lóc vô cùng thảm thiết, Lục Vân Chi không biết khi nào xuất hiện ở trước mặt hắn ta, để lại một câu nói lạnh lùng, đi về hướng phòng ngủ. Một người vợ điên mà thôi, ta không có hứng thú. Nhưng điên thành thế này, ta hơi tò mò. Lúc này Sở Thiên Thiên đang ôm một cái móng lợn gặm, miệng bám đầy mỡ, còn làm nhảm. Trình độ đầu bếp vương phủ của Nhiên không sai. Móng lợn này có vị rất ngon. Tiểu thư mặc dù đầu óc không tốt, nhưng khẩu vị luôn tốt, không bao giờ làm phiền ai về vấn đề ăn uống. Từ nhỏ đã là một đứa trẻ ngoan. Sau một cơn gió lướt qua, Sở Thiên Thiên rốt cuộc ăn xong rồi, ăn no uống đủ rồi, nên nghĩ đến chuyện phòng the thôi. Nghe nói, người ta nói rằng người nô thì đã rời đi một thời gian rồi. Sao vương gia này còn chưa xuất hiện? Ngay khi Sở Thiên Thiên thì thầm, một bóng người cao lớn bỗng nhiên xông vào tầm mắt của nàng. Vãi trưởng, sao có thể đẹp trai như vậy? Đối diện với khuôn mặt đẹp không tì vết này, miệng Sở Thiên Thiên đều bị móc rồi, mắt nhìn không chớp, còn lấp lánh ánh sáng, giống như một con sói đã đói 10 năm, nhìn chằm chằm vào một con thỏ trắng nhỏ dễ thương. Lục Vân Chi bị nhìn như thế nên có cảm giác dựng tóc gáy. Bên ngoài có lời đồn về bổn vương như thế, ngươi chẳng nhẽ chưa nghe thấy sao? Ngươi dám dùng ánh mắt kiểu này sao? Trần trụi nhìn bổn vương như vậy, ngươi không sợ ta giết ngươi sao? Sợ, làm gì có. Sống sót một đời ta đã sớm nhìn thấu rồi. Được bước nào hay bước nấy, không được thì chết thôi. Sở Thiên Thiên vào thế mặc kệ đời. Nghe nói rồi, bên ngoài đều nói ngài trông rất đẹp, hôm nay gặp, quả nhiên không hư danh. Hi hi hi. Nàng khi cười lên thật sự trông rất đẹp. Chỉ là quá túc tĩu thôi. Chờ đã, nàng vừa nói ta đẹp,
Khi ấy nàng khen móng lợn. Hình như cũng dùng tính từ này. Một bà vợ điên. Dám so sánh móng lợn với ta. Trong còn tức giận Lục Vân Chi, đầu óc đều rối loạn rồi. Lại ma quỷ xui khiến mở miệng hỏi một câu, bổn vương và móng lợn. Ai đẹp, trả lời thành thật. Đừng nói dối. Mê mông, chủ đề này của ngài khiến người ta không kịp đề phòng. Ta đã nếm thử mùi vị của móng heo rồi. Nhưng vương gia là như thế nào ta còn không biết. Mặc dù không dễ phán xét. Nếu không ngài để ta nếm thử trước. Khuôn mặt trắng trẻo anh tuấn của Lục Vân Chi đỏ lên một cách nhanh chóng. Đây là từ gì vậy? Nàng là một nữ tử lại công khai trêu chọc chàng trai nhà lành. Nàng ấy đúng là một đàn bà điên. Nàng nghĩ hay lắm. Lục Vân Chi nặng nề từ trong miệng nói ra một câu. Mặt đầy xấu hổ. Chạy trốn. Vương gia đừng đi. Ta muốn câu trả lời của câu hỏi đó. Để thảo luận sâu hơn với ngài. Vừa vặn hôm nay ta hơi mệt. Ngủ một chút rồi nói sau. Về phần hương vị của Hàn Vương, ngày còn dài mà, ngày khác thử sau, với nụ cười tục tĩu. Sở Thiên Thiên bỗng nhiên cúi đầu xuống đất. Trực tiếp ngủ tại chỗ. Tiểu thư, người ngủ chưa? Sao không có tiếng ngáy? Xong rồi. Tiểu thư không phải đang ngủ, là ngất xỉu. Cuối cùng, với sự giúp đỡ của Hạ Hồng và Thu Thực, ba người hợp sức đưa Sở Thiên Thiên lên giường. Sáng ngày hôm sau, mặt trời chiếu sáng. Không còn sớm nữa. Đã đến giờ thần rồi. Mới 7 giờ. Ngủ thêm chút nữa. Ôi, bà cố của ta ơi. Mở mắt ra đi. Không thể ngủ nữa. Hoàng hậu, vẫn còn chờ người đến cung cùng nhau dùng bữa sáng đây. Ngủ thêm chút nữa được không? Như thường lệ. Hôm nay là muốn vào cung chúc mừng Thái hậu. Trong hoàng cung còn chuẩn bị sớm. Thức ăn chờ vương gia cùng dùng với người đấy. Dưới sự ngăn cản của Ngô Mama, Sở Thiên Thiên miễn cưỡng đứng dậy khỏi giường. Đến bàn trang điểm. Nhắm mắt lại, để Ngô Mama mặc quần áo cho nàng. Được rồi, tiểu thư xem một chút, người có hài lòng không? Hóa ra ta trang điểm còn ra dạng người. Nàng cười đi ra khỏi phòng ngủ. Lục Vân Chi đã đợi bên ngoài phòng ngủ từ lâu rồi. Chỉ cần nhìn cận cảnh người phụ nữ điên này thôi. Vẫn là ra tay được thôi, thôi vậy. Là phúc không phải họa. Là họa không tránh được, chính nàng ta đi, nhận mệnh đi. Không còn sớm nữa, đi thôi, đừng để mẫu hậu chờ. Trong tiếng bánh xe của xe ngựa, đến cung điện rồi. Xe ngựa dừng lại trước cung Từ An, nơi Thái hậu sống. Lục Vân Chi như thường lệ đi phía trước, Sở Thiên Thiên theo sát phía sau. Một đôi mắt hạnh nhân nhìn xung quanh. Cảm giác vô cùng vui vẻ, người không biết. Con tưởng nàng chỉ đến đây để ngắm cảnh. Thật là, trước khi đến chỉ nói không được nói lung tung. Cũng không nói không cho xem lung tung. Rất nhanh hai người liền vào chính điện. Nhi thần tham kiến mẫu hậu Thánh An. Sở Thiên Thiên học dáng vẻ của Lục Vân Chi, hành lễ với Thái hậu. Kẻ nghịch tử này cuối cùng không cần phải độc thân nữa. Nhớ đến nghịch tử này, Thái hậu cảm thấy vô cùng bất lực. Rõ ràng khi còn nhỏ thông minh như vậy, kết quả càng lớn lên càng khác. Đặc biệt là gần 2 năm sau khi tân đế lên ngôi, tính tình càng thêm tùy tiện cuồng vọng. Thậm chí trong dân gian còn được mệnh danh là kẻ điên số một kinh thành. Bây giờ cuối cùng cũng kết hôn rồi. Thái hậu nhìn kỹ nàng một chút. Khuôn mặt xinh đẹp này, nụ cười ngây thơ, càng nhìn càng thích. Vương phi muốn gì cứ nói đi. Thật sao? Lời của ai ra sao có thể có giả? Mắt của Sở Thiên Thiên bỗng sáng lên. Lục Vân Chi bỗng nhiên nhớ tới cảm giác trộm cắp khi vừa bước vào cửa. Không ổn, mẫu hậu, Vương phi không thiếu gì cả. Cũng không cần gì cả. Con đi sang chỗ khác, không phải việc của con. Tiểu tử khốn nạn, công khai phá hoại mối quan hệ của ta với con dâu. Đừng nghe lời hắn. Đây là chuyện giữa hai mẹ con chúng ta. Con muốn gì thì nói đi. Lời tốt khó khuyên, nếu mẫu hậu thấy vui vẻ, tôn trọng không bằng tuân lệnh, vậy con dâu không khách khí nữa. Hay, sao lại có cảm giác không tốt? Trong 5 phút tới, tôi đi xem xét khắp nơi. Sau khi vào cung Từ An, tất cả những gì nhìn thấy những thứ đáng tiền như trước đây đều nói hết một lượt. Ngay cả ghế quý phi mà Thái hậu đang ngồi ở dưới, nàng cũng không bỏ qua. Được rồi, thế thôi, cảm ơn mẫu hậu. Cái thứ tham tiền đáng xấu hổ này, mình sẽ không bao giờ đưa nàng ta đi chơi nữa. Ngọc Ma mà phim những gì Vương phi chỉ vào,
Tất cả sắp xếp đóng gói và đóng gói lên xe. Sau đó, vợ chồng Hàn Vương dùng một bữa sáng thịnh soạn trong cung điện Từ An. Nói chuyện với Thái hậu sau bữa ăn. Có chuyện gì vậy? Làm mắt không thoải mái sao? Không sao đâu mẫu hậu. Con chỉ bị đồ trang sức tóc trên đầu người lóe lên thôi. Nó quá sáng bóng. Nếu Vương phi thích, ai ra cũng sẽ tặng cho con. Như thế thì ngại lắm. Mẫu hậu, hôm nay người đã cho con đủ rồi. Trang sức này con nhất định không lấy được. Cho dù đeo lên cho con cũng sẽ tháo nó ra và trả lại cho người. Ôi, sao không tháo được nữa? Hình như nó mọc trên đầu con rồi. Ôi, đau quá, Lục Vân Chi. Thật sự không thể nhìn thẳng vào màn trình diễn hoành tráng của Sở Thiên Thiên Thiên. Cứ thế nhắm chặt đôi mắt, thôi cứ đeo đi. Đừng tháo nữa, vì mẫu hậu đã nhất quyết tặng. Vậy con dâu miễn cưỡng nhận vậy. Cảm ơn mẫu hậu, mẹ thật tốt với con. Sau này người sẽ là mẫu thân của con. Cũng hy vọng mẹ cũng có thể coi con như một đứa con gái. Có khó khăn gì về ăn mặc và thức ăn, nhớ tìm con chia sẻ với ta. Không còn sớm nữa. Con và Vương gia sẽ về trước. Mong đợi cuộc gặp gỡ tiếp theo. Yêu người, nhìn bóng lưng hai người tay trong tay rời đi. Trong lòng Thái hậu vui như nở hoa. Theo tâm trạng này, cảnh ta bế cháu trai. Không xa đâu. Quên mất, đã tặng ghế quý phi cho con dâu rồi. Lúc tới chỉ có một chiếc xe ngựa. Lúc quay về thì thành 6 chiếc. Lộc cộc mà về. Trong xe ngựa Sở Thiên Thiên và Lục Vân Chi chia thành hai nơi. Ta có tiền rồi. Đồ ăn cung đình cũng ăn rồi. Bây giờ người đàn ông đẹp trai đang ngồi đối diện với ta. Thật là một cuộc sống tốt đẹp. Lục Vân Chi ở đối diện lại khác. Bởi vì phòng làm việc tối qua dùng giường gỗ, cả đêm không ngủ được. Hôm nay lại sáng sớm dậy vào cung chào hỏi. Dẫn đến hắn lúc này không còn tinh thần gì cả. Nào, vai của chị gái này cho người dựa vào một chút nè. Hứ, ta không thèm. Lục Vân Chi miệng cứng rắn từ chối, nhưng không thể chịu đựng được. Thỏa hiệp rồi nghiêng đầu dựa vào. Đàn ông là như vậy, khẩu thị tâm phi. Về đến vương phủ đã 10 giờ trưa rồi. Sở Thiên Thiên không thể chờ đợi được nữa. Cùng với cuộc hồi môn của nàng ấy ngày hôm qua, cùng với đồ hôm nay toàn bộ chuyển vào. Lục Vân Chi với giấc ngủ đầy đủ đi ngang qua bên cạnh. Tò mò đưa đầu nhìn một cái. Này, đây là nhà kho nào? Đây rõ ràng là một ngọn núi vàng. 2 năm nay vì một số chuyện, dùng hết phân nửa số tiền của vương phủ. Bây giờ tiền trong tay ta chỉ đủ để đáp ứng chi phí cơ bản nhất hàng ngày của vương phủ. Nàng ta thế mà có nhiều thế. Lúc này đối mặt với ngọn núi vàng này, thật sự rất khó để hắn thờ ơ. Tục ngữ nói gặp mặt chia làm nửa. Món quà của mẹ hôm nay, nàng có nên chia cho ta một nửa không? Lục Vân Chi nhướng mắt mày lên, cười rạng rỡ, dùng sắc đẹp mê hoặc nàng. Không tin nàng không cho. Ngay tại Lục Vân Chi cho rằng nàng bị chính mình mê hoặc, chuẩn bị gật đầu đồng ý. Sở Thiên Thiên quay người bước đi. Sắc đẹp vô giá trị trước tiền bạc. Hơn nữa, với mối quan hệ hiện tại của chúng ta, hoàn toàn sử dụng vô ích. Lại tiêu tiền không phải là đầu bị hỏng sao? Đêm đã khuya, đêm thứ 2 tân hôn. Lục Vân Chi nằm trên giường trong thư phòng, lật đi lật lại không ngủ được, thanh thân. Ngay cả phòng ngủ cũng bị nữ nhân điên kia chiếm giữ. Giường này hẹp và cứng, vốn chỉ thích hợp cho nghỉ ngơi một chút. Ngủ cả đêm như muốn mạng của ta, kẻ điên của kinh thành. Thế mà bị một người phụ nữ điên bắt nạt. Không phải là xin lỗi cuộc sống của ta sao? Không được đâu. Lục Vân Chi nhảy từ trên giường xuống, nâng chân lên thì đi ra ngoài. Trong phòng ngủ, Sở Thiên Thiên vừa nằm trên giường chuẩn bị ngủ. Một bóng người cao lớn bỗng nhiên xông vào. Nàng đứng dậy đi thư phòng ngủ. Đây là giường của ta. Nghe ta nói không? Ta là một cô nương, ngài để ta ngủ trong thư phòng. Sao ngài lạnh lùng thế? Thảo nào gọi Hàn Vương, dậy. Ta muốn giường. Ta không thể, đây là giường của ta. Ta tự gả vào vương phủ, đây là nơi ta ngủ. Ta chỉ nhận chiếc giường này. Nàng đến vương phủ mới có 2 ngày. Những năm trước đó, cái giường này đều là ta nằm ngủ. Muốn nói nhận diện giường, có ai biết chiếc giường này hơn ta không? Dù sao ta cũng không muốn rời khỏi cái giường này đâu. Nếu như bà điên này không chịu nghe lời khuyên như vậy, vậy thì đừng trách ta động võ. Lục Vân Chi đưa tay ra, túm lấy Sở Thiên Thiên định trực tiếp đem nàng từ trong nhà ném ra ngoài. Sở Thiên Thiên giống như một con tắc kè, đặt thân thể thật chặt lên giường. Lục Vân Chi dùng sức kéo mấy cái, ngạc nhiên là không kéo ra. Sau khi lặp đi lặp lại hàng chục lần, mệt rồi, nhắm mắt lại. Chân tay duỗi ra, ngủ chung đi. Khi hắn thở đều đặn, cơ bụng cũng theo nhịp điệu lên xuống.
Cảnh này cũng quá hấn dẫn rồi đây. Sở Thiên Thiên vừa nuốt nước miếng, một bên vươn ra móng vuốt. Cảm giác tay này quá tốt phải không? Cảm thấy thế nào? Ngon. Muốn tiếp tục sờ không? Muốn, chi tài sản hôm nay của nàng cho ta một nửa. Hừ, biết chuyện gì xảy ra bất thường thì phải có quỷ. Tình cảm đang đợi ta đó. Thế mà tâm của ngài của thôi, vẫn còn nhớ những phần thưởng của ta. Đó là do tài năng của ta lấy được. Ngài muốn ít nhất phải thể hiện đủ sự chân thành. Nếu chia cho ngài một nửa, là có thể tùy tiện sờ sao? Tất nhiên rồi, có thể làm gì khác không? Đó là một mức giá khác. Có sức mạnh, không có sự chân thành. Tốt nhất ngài nên để lại một con mắt. Nếu không đợi ngài ngủ say, xem chị đây tàn phá ngươi như thế nào. Sáng hôm sau, vừa mở mắt, Sở Thiên Thiên liền nhìn thấy Lục Vân Chi cuộn tròn ở trong góc. Trong ánh mắt mang theo oán hận vô cùng. Chẳng lẽ hôm qua ta đã thực sự tàn phá hắn? Không đúng, quần áo của ta vẫn còn mặc gọn gàng trên người. Chuyện gì vậy? Sở Thiên Thiên, ta chưa từng thấy qua. Những người ngủ không ngoan như nàng, nghiền răng, đánh rắm, ngáy, ta cũng chịu đựng được. Nàng còn lăn lộn trên giường, còn đá ta bằng chân. Đáng lẽ ta nên ngủ trong thư phòng. Giường tuy cứng, ít nhất là không bị đánh. Chính ngài muốn ngủ ở đây. Ta không ép buộc ngài. Vương Phi, lễ vật của ngài nô tỳ đã chuẩn bị xong rồi. Người xem thế nào đi. Vương Phi, nghe nô tỳ nói. Hầu phủ độc ác kia, chúng ta đừng quay về nữa, tránh tai họa. Hôm nay ta nhất định phải về. Không có gì khác, chỉ đơn giản là muốn quay lại và làm náo loạn thôi. Đi thôi. Lễ vật thì không lấy nữa. Vương Phi đợi một lát. Người không mang theo quà cũng phải mang theo vương gia. Không cần đâu, cái phủ đó ta tự về là được rồi. Tối qua ta đã tra tấn Lục Vân Chi thành con ma rồi. Nếu đưa hắn về, hắn lại rút lui tại chỗ. Ta không muốn quay lại đó nữa. Lại ngủ với nhau cùng một phòng. Sở Thiên Thiên nhảy lên lưng ngựa. Giây tiếp theo, xe ngựa như thanh kiếm rời khỏi dây chạy đi. Đi thôi, xuất phát cho sự ngày vui vẻ ngày hôm nay. Vừa nãy là nhân vật lớn nào? Bay qua trước mắt bổn vương. Bẩm vương gia, là Vương Phi và xe của người. Kẻ điên này. Tự mình lên trời thì thôi. Vẫn mang theo xe ngựa của ta, cùng nàng ta về nhà mẹ của nàng ta. Nàng ta lại bỏ ta mà đi. Hay là bay đi? Lục Vân Chi càng nghĩ càng tức giận. Vệ Vân, chuẩn bị ngựa. Lão gia, phu nhân. Xe ngựa của phủ Hàn Vương đã đến cửa phủ rồi. Nghe được báo cáo của nô tỳ, Sở Kỳ Sơn và Lưu Thị lập tức nhìn nhau. Mỗi người từ đôi mắt của nhau, nhìn thấy niềm vui lớn. Với tính cách tàn bạo của Hàn Vương, tên điên kia có thể bị Hàn Vương giết rồi. Với một trái tim phấn khích, Sở Kỳ Sơn và Lưu Thị đi về phía tiền sảnh. Sở Linh của sân trong cũng vội vã đến phòng trước. Tỷ tỷ mệnh khổ của ta. Muội muội về muộn rồi, thậm chí còn chưa thấy mặt cuối cùng của tỷ. Ta rất tiếc. Ta tự trách mình. Sở Linh vừa đi vừa giả vờ. Khóc đến đau lòng. Muội muội diễn kịch đừng khóc nữa. Tỷ tỷ mệnh tốt của muội về rồi, sao tỷ lại ở đây? Tất nhiên là để gặp lại muội, bù đắp những tiếc nuối của cuộc đời muội. Muội muội tốt của ta. Tỷ tỷ à, tại sao tỷ cảm thấy muội không vui khi gặp tỷ? Sao lại thế? Muội rất vui được gặp tỷ tỷ. Thật sao? Ta không tin. Trừ khi muội cười xem. Sở Linh bị nàng ép xuống không được, đành phải cứng nhắc kéo khóe miệng, miễn cưỡng nở ra một nụ cười. Cười còn xấu hơn cả khóc. Lưu Thị xảo quyệt này, rốt cuộc đã giấu đồ ở đâu vậy? Sở Sung đang đặt mông ngồi xổm trên cỏ bắt dế. Hắn là con trai của Sở Kỳ Sơn và Lưu Thị sinh ra. Năm nay 10 tuổi, cả ngày không phải xuống sông bắt rùa, bắt dế trên cỏ. Dù sao cũng không thích đọc sách. Chết tiệt thật. Là ai ở sau lưng đột kích bổn thiếu gia? Ra khỏi đây ngay. Lần này là 3 phát liên tiếp, và tất cả đều đập vào mặt thằng nhóc. Thật là thái quá. Xem ta đánh chết ngươi. Sở Sung muốn tìm ra người phía sau, dạy một bài học. Ôi, ngươi là người hay ma? Mẹ nói ngươi đã chết, bị Hán Vương giết. Sao ngươi lại ở đây? Sở Sung mấy ngày nay vẫn đang nghe mẹ hắn ta nói phải đòi lại của hồi môn. Cứ cho rằng Sở Thiên Thiên đã chết rồi. Ta chết thảm quá. Trả mạng ta đi, đại tỷ. Ngươi hại ngươi là mẹ ta. Ngươi muốn trả thù thì đi tìm bà ấy, đừng giết người vô tội. Giúp ta tìm một thứ, ta sẽ tha mạng cho nhóc. Không tìm được thì ta sẽ đưa nhóc đi. Ta sẽ tìm giúp ngươi,
ta nhất định sẽ giúp ngươi tìm được. Làm ơn đừng đưa ta đi. Rất nhanh Sở Thiên Thiên dẫn Sở Sung lại trở về phòng Lưu Thị, đi tìm ra tên hắc ám mà mẹ nhóc đã giấu đi. Sở Sung xông về phía bên giường, lấy ra một cái hộp. Mang ra, món quà sinh nhật ông ngoại tặng nàng ấy khi còn nhỏ, mỗi cái đều có giá trị. Quả nhiên bị Lưu Thị nuốt rồi. Tỷ tỷ, tìm thấy đồ rồi. Tỷ tỷ, không cần đưa ta đi đâu. Cốt được rồi, ở một bên khác. Sở Kỳ Sơn và Lưu Thị vội vã đến cửa phủ kiểm tra. Một chiếc xe ngựa trống rỗng. Không gì cả. Vương gia đâu, sao lại trống rỗng thế này? Mậu thân, Sở Thiên Thiên ở sân sau. Cái gì, kẻ điên kia vẫn chưa chết. Lưu Thị lập tức chạy ra sân sau. Nhìn vào một mớ hỗn độn trong phòng, hai mắt tối ngòm, suýt chết ngay tại chỗ. Ban ngày ban mặt sao lại có trộm? Nương, không phải bị trộm. Thấy ma rồi. Sau khi nghe câu chuyện của con trai, Lưu Thị tức giận đến phát điên. Cái thằng ngu ngốc này không phân biệt được giữa người và ma. Hôm nay ta phải đánh chết người, tức chết ta mất. Cái hộp hoàng kim đó là thứ đồ quý giá cuối cùng. Giấu kỹ như vậy, Sở Thiên Thiên lại dễ dàng tìm thấy nó. Kết quả là khiến đứa con ngu xuẩn của mình bị lừa mất. Sở Thiên Thiên sau khi đi nhà bếp ăn no xong, cứ thế nằm xuống đất ngủ luôn. Trong ý tưởng của nàng, hai từ này nên được liên kết với nhau, không bao giờ được tách ra. Chờ nàng lần nữa mở mắt trong sự hài lòng. Xong rồi, chơi quá rồi, đánh mạnh cho ta. Vương gia, mau cứu ta. Mọi người ở đây đều nhìn xung quanh. Đồ tiện nhân nhà ngươi, dám nói dối ta, đánh chết nó đi. Nếu Hàn Vương không cùng ngươi trở về, cho thấy Hàn Vương không quan tâm đến ngươi. Một đứa con dâu bị nhà chồng hắt hủi, cho dù hôm nay đánh chết ngươi cũng không quan trọng. Đây là hoàng đế trì hôn, ta chết rồi. Không sợ hoàng thượng truy trách sao? Nếu hoàng thượng hỏi, chỉ cần nói rằng ngươi đã rất tức giận đến chết sau khi bị bỏ rơi. Khi của hồi môn được trả lại, có lẽ còn có thể sửa thêm một khoản bồi thường nữa. Đánh cho ta. Sở Thiên Thiên bỗng nhiên lấy ra một cái rìu. Đến đi, làm tổn thương nhau. Hôm nay không phải các người chết thì hôm nay ta chết. Đến thằng nào chén thằng đó. Mẹ kiếp, ai cũng đừng hỏng muốn sống sót rời khỏi đây. Một vài nô tài. Ta nhìn ngươi, ngươi nhìn ta. Không ai động đậy. Chúng ta chỉ là một vài nô tài. Một tháng cũng không kiếm được mấy lạng bạc. Không cần phải liều mạng như vậy. Hôm nay ai đánh được nó, ta thưởng 100 lượng vàng. Vốn là có chút do dự, gia đình mắt lập tức sáng lên một chút, giơ gậy lên tiến lên phía trước. Sao lại náo nhiệt như vậy? Khi mọi người nhìn thấy Lục Vân Chi, tham kiến vương gia, hiền rẻ. Mẹ mơ hử, Sở Kỳ Sơn chỉ cảm thấy lưng lạnh. Nhanh chóng lùi lại. Vương gia, sao người không đi cùng Sở Thiên Thiên? Ta còn tưởng ngài không đến. Thất lễ khi không tiếp đón từ xa. Mong vương gia thứ tội. Lục Vân Chi nghe vậy, khóe miệng có rút mạnh. Ta vốn muốn đi cùng với nàng ấy, nhưng nàng ấy cũng không đợi ta. Biểu hiện rõ ràng không vui này, tự nhiên không thoát khỏi đôi mắt của Lưu Thị. Tâm trạng vốn còn bất an lập tức an tâm. Xem ra kẻ điên này quả thật khiến Hàn Vương không vui. Đưa người về nhà mẹ đẻ còn chưa tính, lại tự mình đuổi theo để hỏi tội. Nghĩ đến đây Lưu Thị lại nở nụ cười. Vương gia có vẻ tâm trạng không tốt lắm. Nhưng Sở Thiên Thiên không hiểu chuyện, đã làm phiền ngài rồi. Nàng ta không chỉ là không hiểu chuyện, là một con quỷ ác độc rơi vào thế gian. Ta đoán không sai. Hàn Vương thật lòng không hề thích Sở Thiên Thiên một chút nào. Hận không thể ăn luôn nó. Trong trường hợp đó, ta chỉ cần thuận nước đầy thuyền, giải tỏa sự tức giận của Hàn Vương, lại trừng phạt kẻ điên đó. Sao ngài lại theo ta? Bổn vương muốn đến thì đến. Ngươi quan tâm làm gì? Được. Ngài là nhất, ngài nói là được. Tất nhiên ta rất giỏi rồi. Còn cần nàng nói à? Ô, nói ngài béo. Ngài còn chấp nhận à? Ta tự nhiên là béo. Nếu nàng, không đúng. Bổn vương rất cân đối, thể hình khỏe mạnh. Chỗ nào béo? Tên cuồng luyến. Nghịch nữ, còn không mau quỳ xuống bồi tội với vương gia. Lão già kia bảo ta quỳ xuống, làm sao đây? Tùy ý đi. Thấy Lục Vân Chi từ chối giúp mình, còn là dáng vẻ đợi xem kịch. Sở Thiên Thiên hận đến nghiến răng, nhưng lại bất lực. Nàng bất đắc dĩ thở dài một hơi, sau đó chậm rãi cúi xuống cong chân. Tới rồi, nàng ấy còn muốn quỳ xuống nhận lỗi với ta. Mặt mũi của ta cuối cùng cũng tìm lại được rồi. Ha ha ha. Giây tiếp theo, nụ cười của Lục Vân Chi đã cứng lại trên mặt và dần dần biến mất. Nàng thế mà nằm xuống rồi. Sao? Chị đây với bản lĩnh ngủ bừa một chỗ, có phải đặc biệt ngưỡng mộ không? Chắc chắn có điều gì đó không ổn với não của nàng. Sở Kỳ Sơn không ngờ nàng lại ra chiêu như vậy.
Quay lại nhìn Lục Vân Trì tức giận đến nỗi không làm gì được. Nghịch nữ, ta bảo ngươi quỳ xuống. Không phải bảo ngươi nằm xuống. Ôi, vẫn là tư thế này thoải mái. Ta mệt quá, ta phải ngủ trước đã. Sở Thiên Thiên nói rồi nhắm mắt lại. Ngay sau đó tiếng ngáy đều cũng vang lên. Tình huống gì đây? Ta đang nói chuyện với nó. Nó thế mà lại như vậy ngay tại chỗ ngủ luôn. Còn ngủ say nữa chứ, còn ngủ ngon như vậy. Lưu Thị cầm gậy chuẩn bị đánh về phía Sở Thiên Thiên. Ngươi ngủ gì mà ngủ, xem ta có đánh chết ngươi không? Khoan đã, đánh vương phi của ta trước mặt bổn vương, ngươi dám làm thế sao? Vương gia không phải ghét Sở Thiên Thiên sao? Sao bây giờ lại bảo vệ nó? Hơi khó hiểu. Đưa cây gậy cho vương gia đi. Để hắn đánh. Vương gia sợ người ra tay không đủ lực, đánh không giải quyết cục tức của ngài, hắn muốn tự tay làm. Vương gia, là chúng ta suy nghĩ không chu đáo. Cây gậy này cho ngài đến đánh. Phải, vương gia, ngươi không cần lo cho ta và hầu gia, chỉ cần dạy cho nó một bài học. Cho dù là đánh chết chúng ta cũng thừa nhận. Nói xong khóe miệng mỉm cười lạnh. Nhìn Sở Thiên Thiên đang ngủ say, hừ. Chết đến nơi rồi, còn có thể ngủ được, đúng là một kẻ điên. Với sức lực mạnh mẽ của vương gia, chỉ cần hắn ra tay, cho dù không chết cũng phải mất nửa mạng. Sở Kỳ Sơn lúc này cũng đang tức giận nhìn chằm chằm Sở Thiên Thiên. Nếu nói trước đây nhìn nó chết, ta còn có chút không nhẫn tâm nổi. Nhưng bây giờ, ta muốn nó bị giết ngay lập tức. Con gái điên không hiếu thảo này, hôm nay làm ta mất mặt. Chết không đáng tiếc. Tại sao ta lại đánh nàng ấy? Khiến Sở Kỳ Sơn và Lưu Thị đang chờ đợi ngơ luôn. Những kẻ bắt nạt bây giờ chú ý như vậy sao? Trước khi đánh người còn phải tìm lý do chính đáng để đánh. Không phải nên đánh ngươi thì cứ đánh ngươi sao? Còn cần lý do nữa? Quên đi, nếu hắn nhất định phải có lý do, vậy thì đi theo hắn ta đi. Ai bảo người ta là vương gia? Nghĩ đến đây, Sở Kỳ Sơn tìm một lý do. Vương gia, lão phu dạy con gái vô dụng, khiến cho hành sáu của nó vô tình xúc phạm vương gia. Đúng thật đáng chết, ngài ra tay dạy dỗ nó là hợp lý. Đúng vậy, thưa ngài, tục ngữ nói, ở nhà thuận theo cha, kết hôn thì thuận theo chồng. Là cha mẹ của nó, chúng ta không giáo dục tốt cho nó. Vương gia hôm nay coi như là giáo dục thay cho chúng ta. Lần này đánh được rồi đi. Không tệ không tệ. Hầu gia và phu nhân tìm lý do này, thật tuyệt nhỉ. Đến rồi, cuối cùng hắn cũng muốn động thủ. Người đến đem vợ chồng Tấn An hầu phủ, mỗi người đánh 20 cái gậy lớn. Vâng, cấp dưới tuân mệnh. Vệ Vân đã sớm ở bên cạnh xoa tay, lập tức chạy vào. Tình huống gì vậy? Vừa rồi còn nói rất tốt. Sao bỗng nhiên lại đánh người? Từ người đứa con cái điên rồ đó trở thành ta. Vương gia có hiểu lầm gì không? Đúng thế, vương gia, có gì chúng ta từ từ nói, dạy dỗ con gái không tốt. Đây là do chính miệng các ngươi nói, con gái không hiếu, cha không tử tế, vương phi hành động vô tư, xúc phạm đến bổn vương. Hầu gia và phu nhân Lưu Thị chịu trách nhiệm về việc này. Bữa này đánh các người không thua lỗ đâu, đánh mạnh cho ta. Vâng, vương gia tha mạng. Ôi, xương cốt gà cối này của ta, sắp gãy rồi. Đừng đánh nữa, ta biết sai rồi. Ôi, bệnh của ta lại tái phát rồi, có chương trình hay như vậy để xem. Ta cũng không buồn ngủ nữa, hai cái người già hõm này, hôm nay thực sự là một màn trình diễn hay. Lấy đá đập vào chân mình, thật là ngu ngốc, buồn cười thật. Ha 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 ha. Mình đã lấy phải người gì vậy? Rất nhanh 20 cây gậy lớn đánh xong. Hôm nay là 20 gậy lớn, là hình phạt nhẹ cho sự lạm dụng của mấy người trong những năm qua. Nàng xem đủ chưa? Xem đủ rồi thì quay lại với ta. Nói xong, không đợi nàng trả lời, nâng chân lên. Sở Thiên Thiên nhanh chân theo kịp. Cực ngày hôm nay vui ghê. Lục Vân Chi lần này lập công, cho tối về. Ta nhất định phải cảm ơn ngài ấy thật tốt. Hay hay hay. Sở Linh nhìn thấy cha nương mình như vậy, hướng về phía Lục Vân Chi rời đi, đuổi theo. Vương gia, chờ đã. Phụ mẫu của thần nữ dạy con cái không đúng cách. Vương gia lần này đánh là những gì họ xứng đáng. Nhưng thần nữ cho rằng lời nói và hành động của tỷ tỷ sức sược, cũng không thể đổ lỗi hoàn toàn cho phụ mẫu của thần nữ, cũng không thể trách hoàn toàn lên người phụ mẫu của thần nữ. Lời nói và hành động của tỷ tỷ sức sược, không thể hoàn toàn trách phụ mẫu của thần. Cha mẹ thần dạy thần thành thạo mọi thứ về đàn, cờ vua, thư pháp và hội họa. Với tính cách này của tỷ tỷ, cho dù có dạy như thế nào, cũng không bỏ đi được sự hèn hạ và bướng bỉnh trong bản chất. Còn hy vọng vương gia hiểu rõ, đừng đổ lỗi cho người vô tội, đừng bỏ qua những kẻ xấu thực sự. Nghe đoạn văn dài giả vờ bi thương của Sở Linh, khiến Sở Thiên Thiên rất tức giận. Ngươi nói xem ngươi học cái gì không tốt? Cứ phải học. Ám toán. Có bản lĩnh, ngươi học theo ta. Cho ngươi mặt mũi rồi.
còn so sánh bản thân với ta. Ngươi nghĩ ngươi giỏi lắm à? Ngươi giỏi đàn, cờ vua, thư pháp và hội họa. Ta đã từng ăn hết hấp, luộc, xào, rán. Ngươi là con cáo ngàn năm tuổi, trà xanh vạn năm tuổi, đắng và bẩn. Sau khi tôi mắng xong, Sở Thiên Thiên hướng về phía Sở Linh nhếch lông mày. Trong vẻ mặt có vẻ đắc ý, ai cũng là vật liệu còn sót lại của xã hội. Niềm tự hào nhỏ của mẹ chứ. Hừ, vương gia, ngài phải làm chủ cho thần nữ. Hãy nghe những lời nàng ta mắng. Đừng nói là tiểu thư thế gia, ngay cả dân phụ bình thường cũng không mắng được. Tỷ tỷ trước mặt ngài còn dám kiêu ngạo như vậy. Đơn giản là không để ngài vào mắt. Nàng ta làm nhục thần nữ và hầu phủ là chuyện nhỏ, nhưng mất mặt vương gia, ngài và vương phủ là tội lỗi quá lớn. Cầu xin vương gia trừng phạt nghiêm khắc với tỷ tỷ, mới không làm mất mặt của ngài. Bổn vương nhớ ra rồi. Ngươi là muội muội của vương phi, vừa rồi khi phạt lại bỏ sót ngươi. Vệ Vân, thuộc hạ tuân lệnh. Tại sao? Tại sao lại là ta? Bị đánh vẫn là ta. Thế giới này cũng điên rồi sao? Ta không phục, và hai vợ chồng điên này vai kẻ vai đi ra Tĩnh An hầu phủ, Hàn Vương phủ vào ban đêm. Vương gia hôm nay trở về nhà mẹ đẻ, ngài lập được công lớn. Ngài có chắc không cần ta cảm ơn cẩn thận? Không cần đâu, ta không thể chịu được lời cảm ơn của ngươi. Lục Vân Chi chạy trốn khỏi phòng ngủ, chạy về phía thư phòng, lại là một đêm cô đơn. Phiền quá. Trời đã sáng rồi, nữ tử điên Sở Thiên Thiên vẫn nằm mơ trên giường. Trong mơ, nàng đến một nhà nam phong quán. Vây quanh nàng là những tiểu quan với nhiều phong cách khác nhau. Bóc chân bóc vai, chơi đàn và múa kiếm. Và một người đàn ông hát trên đùi nàng ta. Nước bọt của Sở Thiên Thiên trong giấc ngủ đều chảy ra, còn tự giác hát theo. Một tiếng ồn ào bất ngờ phát ra từ sân trước, làm gián đoạn bài hát nhỏ của Sở Thiên Thiên, cũng đánh thức giấc mơ đẹp của nàng. Ai vậy? Sáng sớm ở đây ồn ào, làm phiền giấc ngủ của ta. Tần công tử, người đừng hét nữa. Vương gia, ngài ấy thật sự không có ở nhà. Nô tài không nói dối người. Ta không tin, chắc là vì hắn đang trốn tránh ta. Cho ta vào, ta muốn tính sổ với hắn. Hắn thế mà dám lén ta thành hôn với người khác. Ngài là ai thế? Cứ lại nhảy ồn chết mất. Ngươi quản ta làm gì? Ngươi là ai chứ? Tại sao ngươi lại ở nhà ca ca ta? Vương phi, đây là con trai của Tần Tử Quỳnh, Tần Triệu, đại tướng hộ quốc. Tần công tử, đây là Hàn Vương phi. Sau khi nghe lời giới thiệu của người gác cổng, Tần Triệu và Sở Thiên Thiên vô cùng sửng sốt, cùng nhìn về phía nhau. Chị dâu, nhị đệ. Ha ha ha, thật là nước lớn cuốn trôi đền Long Vương. Người nhà không biết người nhà. Đến đây, nhị đệ, vào đi. Nhị đệ, ngày ta và Vương gia thành hôn, sao ngươi không đến tham gia? Về chuyện này, Tần Triệu vốn có rất nhiều tức giận. Ta không thể nói với tỷ ấy, bởi vì ta đem rượu hoa điêu 20 năm tuổi mà cha ta cất giữ, len lấy đi dự tiệc 1 tuổi của con trai người anh em, lại bỏ nước tiểu trẻ con của trẻ vào bình, mang về và đặt lại trong hầm. Sau đó cha ta đã ăn thịt sò măng tre bằng bình đó. Ta đã bị ném vào từ đường và bị phạt quỳ, còn không cho ra ngoài. Chuyện này có thể cho Sở Thiên Thiên biết không? Không thể nào. Là kẻ điên thứ hai ở kinh thành. Ta không thể để mất phong danh này. Cái đó, một thời gian trước ông nội ta và bà nội ta quá nhớ ta. Sau khi ông già nhà ta đồng ý, ta đã ở bên họ một thời gian. Nhìn không ra nha, Tần công tử cũng rất hiếu thảo và kiên nhẫn. Bởi vì người già sống hơi xa. Sau khi ta biết ngày cưới của tỷ, nhanh chóng quay lại. Kết quả vẫn là bỏ lỡ rồi. Thì ra là như vậy. Hôn ước được quyết định nửa tháng trước khi kết hôn. Hắn không thể quay lại. Vậy sống được bao xa? Chắc không phải là ở biên giới phía Tây sao? Không thể vào ngày trọng đại gửi lời chúc phúc cho tỷ và đại ca. Ta vô cùng hối hận và tiếc. Hôm nay nhị đệ bồi thường cho chị dâu. Nhị đệ đừng quá tự trách mình. Lần sau đợi ta kết hôn lại, đệ nhớ có mặt là được rồi. Đó là tự nhiên. Chờ đến lần sau tỷ kết hôn, ta chắc chắn ở đó. Chắc chắn sẽ không bỏ lỡ như lần này nữa. Không vấn đề gì. Vậy thì chúng ta đã thỏa thuận rồi. Hai người này, một kẻ dám nói, một kẻ dám nhận. Không nhận ra cuộc trò chuyện này có vấn đề gì sao? Sắp chiều rồi, nếu không nhị đệ ở lại. Ăn xong bữa chiều rồi mới đi. Không muộn đâu chị dâu. Cha ta còn ở nhà chờ ta đây. Ta phải quay lại. Vậy thì không giữ đệ nữa. Lần sau mang theo chú cùng đến chơi. Vâng, chị dâu.
Ti ở lại nhớ nói với đại ca của ta. Buổi tối ở chỗ cũ, không gặp không về. Yên tâm đi, ta nhất định sẽ nói giúp đệ. Vậy tạm biệt, nhị đệ. Nơi cũ, không thấy không về. Buổi tối, Sở Thiên Thiên còn đang suy nghĩ nơi cũ này ở đâu. Ngay cả Lục Vân Chi ở trước mặt, nàng cũng không phát hiện. Sao có chuyện gì vậy? Mê mơ, gặp phải một chuyện phiền phức. Nói gì nghe đi. Vâng, ta có 2 người bạn. Họ cãi nhau rồi. Cho dù ta có khuyên thế nào, họ chính là không chịu đánh nhau. Thật phiền phức, ta hỏi nhiều thêm một câu. Nhân tiện, nhị đệ của chúng ta đã ở đây sáng nay, còn nhờ ta gửi tin cho ngài. Nhị đệ, con là của hai chúng ta. Nhị đệ của chúng ta, ngài không nhớ sao? Là anh Triệu, con trai duy nhất của Tần tướng quân. Anh Triệu, Tần Triệu. Xem ra hai người cả buổi sáng này nói chuyện không ít. Biệt danh đều nói ra rồi, hắn ta nói gì vậy? Hắn nói không uống rượu cưới của chúng ta. Hắn rất tiếc. Chờ lần sau lại kết hôn, chắc hẳn đệ ấy sẽ đích thân đến chúc mừng. Rất tốt. Đủ trượng nghĩa rồi. Đệ ấy còn hẹn ngài gặp nhau ở chỗ cũ. Biết rồi, nói xong rồi quay đi. Ngô Mama, mấy giờ rồi? Gần đến giờ dậu rồi, Vương Phi, sao vậy? Không có gì, tôi chỉ kiểm tra thôi. Ngô Mama sau khi rời đi, ngay phía sau Sở Thiên Thiên cũng nhanh chóng chạy ra ngoài. Thì ra đây là chỗ cũ mà hai người nói. Được rồi, hay cho cái tên Lục Vân Chi, đến nơi này mà không có ta, muốn bỏ ta lại một mình để tận hưởng. Không có cửa đâu, mắt thấy Lục Vân Chi và Tần Triệu đi rồi. Sở Thiên Thiên cũng đi theo. Hai vị công tử vừa nãy đã đi đâu? Cô nương và hai người họ ở cùng nhau phải không? Họ đang ở phòng riêng ở đầu phía đông của tầng 2. Đi từ bên này đi, mời, ngươi nhìn nhầm rồi. Ta không quen với họ. Tìm một phòng ở phía tây cho ta, càng xa họ càng tốt. Nàng lấy ra mấy lượng bạc, gọi một tiểu quan thượng đẳng của nơi các ngươi đến đây. Ba chủ nhìn bạc sáng trên bàn, mắt phát sáng, nhanh chóng đi gọi người. Lát sau, người đàn ông đẹp trai vây quanh Sở Thiên Thiên, bóp vai bóp chân. Toàn bộ giấc mơ trở thành hiện thực. Thật là sướng quá đi. Bên kia phòng phía đông trên tầng 2, quản lý Vân Nương đang đối mặt với Lục Vân Chi không biết đang bẩm báo cái gì. Vương gia, không tốt rồi. Vương, Vệ Vân nói đến một nửa. Ánh mắt lướt qua Vân Nương, thanh âm lại ngừng lại. Được rồi, ta biết rồi. Ngươi xuống trước đi. Vâng. Vương gia, Vương Phi cũng đến đây. Phong ở phía tây. Hơn nữa nàng còn gì nữa, nói. Vương Phi còn gọi tiểu quan. Cái gì, nàng ta thế mà dám gọi tiểu quan? Lục Vân chỉ tức giận xông ra ngoài. Tần Triệu lập tức đi theo. Dám vượt biên, không hổ thẹn là nữ nhân của đại ca. Đủ tàn nhẫn, ha ha ha. Sở Thiên Thiên. Sao ngài lại ở đây? Ta nên hỏi nàng. Sao nàng lại ở đây, lại còn gọi cả tiểu quan? Ta hôm nay gió quá lớn. Ta đã định đến cửa hàng son, kết quả bị thổi đến đây. He, Sở Thiên Thiên nói rồi bỏ đi. Sau đó nhanh chóng rời đi. Bị chồng bắt của tang. Cái này thực sự chơi hơi lớn. Sau khi ra khỏi Nam Phong quán, Sở Thiên Thiên không dám về Vương phủ, đi dạo trên phố. Ngủ trên đường phố một đêm không phải là vấn đề lớn, nhưng cũng không phải là giải pháp lâu dài. Chữ Nhẫn có một con dao trên đầu, mình nên chịu đựng. Ít nhất phải đợi Lục Vân Chi và Tần Triệu đi rồi, mình sẽ vào lại. Hê si, thất sách rồi. Khóe mắt của nàng bỗng nhiên nhìn về phía cái bóng sau lưng. Bỗng nhiên trong lòng ngạc nhiên, vô thức tăng tốc độ dưới chân. Sau khi đuổi theo 2 con phố, Sở Thiên Thiên thật sự không chạy được nữa. Chỉ dừng lại, trái phải đều là cái chết. Mệt chết, quá khổ sở rồi. Còn không bằng bị hủy hoại xong rồi mới bị giết. Ít nhất cũng thích. Có lẽ đại ca vì sự hợp tác của ta và tha mạng cho ta. Nghĩ đến Sở Thiên Thiên liền thản nhiên quay người lại, chờ đợi để chấp nhận sự tàn phá. Bỗng nhiên phát hiện, luôn theo nàng là người đẹp vừa hát bài hát đó. Sao lại là ngươi? Có phải không nỡ xa ta mới đuổi theo ta không? Tất cả đều là do cái tên Lục Vân Chi nhiều chuyện đó, bỗng nhiên nổi điên lên, thay đổi chuyện tốt giữa ngươi và ta. Thật đáng ghét. Nhớ lại chuyện vừa rồi bị bắt của tang gọi tiểu quan, Sở Thiên Thiên lập tức lại tức giận. Rõ ràng đều là đi chơi. Hắn chơi của hắn, ta chơi của ta. Mọi người đều không can thiệp. Không được sao? Nhưng một số người hẹp hòi, thêm vào đó là sự biến dạng,
chỉ cho phép nhà nước phóng hỏa, không cho người dân thắp đèn. Ai bảo người ta là vương gia cao cao tại thượng, bản thân chỉ là một con sâu đáng thương sống nhờ người khác, huống chi còn là trong xã hội phong kiến nơi đàn ông vượt trội hơn phụ nữ, thương hại tôi và người đẹp lý trước mắt này. Chỉ có thể bị đánh bằng gậy, cách nhau một trời một vực. Ngươi không được nói vương gia vậy. Hắn không đáng ghét. Trong trái tim ta, hắn là người dũng cảm nhất trên thế giới. Là ánh trăng trăng sáng mà ta ngưỡng mộ cả đời. Cái quái gì? Lục Vân Chi, ánh trăng sáng. Hắn ta không đến vì ta. Đúng vậy, là ánh trăng sáng, chỉ có thể nhìn mà không thể với. Nghĩ đến Lục Vân Chi, hắn ta lại tự diêu nói, thôi. Ta chỉ là hạng thấp kém trên mặt đất. Và ngài ấy là mặt trăng trắng trên bầu trời. Ta không nên ảo tưởng. Vương Phi, cầu xin ngài hãy chăm sóc tốt cho vương gia trong những ngày tới. Nô gia ở đây cảm ơn người. Hắn ta quỳ xuống lại Sở Thiên Thiên. Sau đó bình tĩnh rời đi. Đừng đi. Ba chúng ta cùng nhau sống. Sau khi nghe rõ những lời trong miệng Sở Thiên Thiên, Lý Thiệu Quân sửng sốt. Hắn ta tưởng mình nghe nhầm. Nghi hoặc nhìn về phía nàng. Cảm ơn Vương Phi đã thành toàn. Nô gia vô cùng cảm ơn. Kiếp sau nô gia nguyện làm trâu làm ngựa. Trả ơn lòng tốt của người. Tất nhiên, Sở Thiên Thiên làm như vậy không phải là nàng tốt bụng như thế nào, mà là nếu Lý Thiệu Quân và Vương Phủ làm chị em với ta, vậy sau này ta có thể nghe nhạc miễn phí. Cái này phải tiết kiệm được bao nhiêu bạc, không cần phải nói lời ngoài lề như vậy. Ba chúng ta cùng nhau sống tốt hơn bất cứ điều gì. Tỷ tỷ, muội muội. Lục Vân Chi trốn trong bóng tối không chịu nổi nữa. Trước khi các người thực hiện lễ nghi chị em, mấy người có thể hỏi bên liên quan không? Cũng là ý kiến của ta. Có được không? Bản thân Lục Vân Chi là một người rất dễ khống chế cảm xúc, nhưng hôm nay hắn phá rồi. Ta không nói nên lời, ta sụp đổ. Ta muốn giết các ngươi. Ta không muốn sống nữa. Sở Thiên Thiên và Lý Thiếu Quân đối mặt nhau. Hoàn toàn không hiểu, sao hắn lại bỗng nhiên nổi điên như vậy? Ngươi lập tức trở về Nam Phong quán cho ta. Đừng bao giờ để ta gặp lại ngươi. Nhìn Lục Vân Chi với đôi mắt đỏ hét vào mặt mình. Giọng nói của Lý Thiệu Quân nức nở, che mặt khóc rồi bỏ chạy. Trái tim như sói như sắt, để hắn ta bỏ chạy. Một kỹ nam si tình, một vương gia phong lưu, thật là một cặp tuyệt vời. Ta cũng đã dập đầu rồi. Ngài vừa hét vào mặt hắn ta như vậy, trái tim hắn ta tan nát. Vương gia, tại sao ngươi không nhận Lý Thiếu Quân? Hắn ta rất tốt, vẫn còn rất say mê ngài, vốn tưởng rằng nàng sẽ nhận lỗi, ta sợ ta sẽ mềm lòng. Trái tim ta cũng rất lo lắng, bây giờ trái tim này cuối cùng đã chết. Vệ Vân, đưa Vương Phi về. Từ ngày mai, không được ra khỏi phủ nếu không có sự đồng ý của ta. Vài ngày sau đó, cửa sân nơi Sở Thiên Thiên sống, có thêm một thị vệ cầm kiếm. Mỗi khi nàng cố gắng đến gần cổng, hắn ta sẽ để tay lên chuôi kiếm, bắt đầu có động tác. Ta chỉ muốn đi vệ sinh thôi. Nhân tiện ghé qua đây, không phải muốn ra ngoài. Sở Thiên Thiên ngồi xuống ghế tựa dưới hành lang, lấy ly rượu, một ly cho tự do, một ly cho quá khứ. Bỗng nhiên một thân ảnh quen thuộc xuất hiện trước mắt nàng. Tàu tử, sao một mình ngồi trong sân uống rượu? Nhị đệ. Là đệ đấy à? Ngại quá nhị đệ. Ta đã uống hết rượu rồi. Tẩu tử, nhà tỷ còn có muội muội, cũng khá xinh đẹp. Đệ hỏi cái này làm gì? Xin giới thiệu cho đệ. Qua mấy lần tiếp xúc này, ta càng cảm thấy đại ca có thể cưới được tẩu tử. Thật là may mắn. Thật sự làm ta ghen tị đến đỏ mắt. Tẩu tử vui vẻ và hào phóng. Có thể ăn, có thể ngủ, còn có thể uống. Cùng với những cô gái kinh thành khác. Hoàn toàn khác. Phúc khí này ta cũng muốn. Có một muội muội tên là Sở Linh. Sở Linh nhi này rắn bọ cạp. Kết hôn với Tần Phủ, nó không xứng đáng chút nào. Thật sự có một muội muội. Vậy chọn ngày không bằng ngày này. Hay là hôm nay đi, đưa đệ đi gặp mặt đi. Lúc này Tần Triệu đẩy Sở Thiên Thiên đi ra cửa. Vương gia có lệnh, Vương Phi chỉ có thể hoạt động ở sân trong, không được ra ngoài. Không ngờ lại có chuyện như vậy. Tức giận đi đến. Cuối cùng lại đành phải quay lại hành lang. Con trai duy nhất của tướng quân Tần Uy Phong tứ phương, thế mà lại như vậy, tẩu tử, không đánh được. Cái người ở cửa là cao thủ hạng nhất kinh thành. Lục Vân Chi, tên khốn này, lại gọi một võ lâm cao thủ đến quản ta hừ. Ta là ai? 2-3 năm qua ta đã ăn gió nằm sương, hai mắt nhắm lại thì ngủ lâu. Cuộc sống muốn đá tôi,
vốn đá vào nơi khá tốt. Đá vào bông rồi lại muốn nhai vợ ta. Hóa ra lối vào của tôi đã tan chảy. Chỉ vì một cái rác rưởi như ta. Tìm đến cao thủ thủ hộ. Lục Vân Chi, tên này biến thái à? Đúng vậy, đại ca làm hơi quá rồi. Tẩu tử, không phải do tỷ không thể làm chủ bản thân sao? Hôm đó gió quá mạnh, thổi đến Nam Phong quán thôi mà. Còn nhỏ nhen như vậy sao? Những nơi phong trăng, đàn ông đi, phụ nữ tự nhiên cũng nên đi. Nữ anh hùng như tẩu tử tự nhiên sẽ đi nhiều hơn. Không thể không nói, đại ca, hành động này thực sự có chút không đủ đàn ông rồi. Tần Triệu lúc này thậm chí cảm thấy Lục Vân Chi không xứng đáng với Sở Thiên Thiên. Tẩu tử, đệ có một kế hoạch riêng. Kế hoạch gì? Đệ nhớ có một cái hang chó ở đây. Nếu không, đây là một kế hoạch tuyệt vời gì chứ? Nhưng cũng không có giải pháp khác. Thôi đi vậy. Sau khi hai người Sở Thiên Thiên Khiêm và Tần Triệu chui ra khỏi hang chó, lên xe ngựa, sau khi xe ngựa rời khỏi phủ vương gia, Sở Thiên Thiên vốn là muốn trực tiếp xuống xe chạy trốn, nhưng Tần Triệu dù nói như thế nào hắn ta cũng không chịu nghe, nói gì cũng không để nàng xuống, muốn nàng dẫn mình đi làm quen. Sở Linh biết không thể làm gì hắn ta, đành phải kiên trì theo hắn ta đến trước cửa hầu phủ. Không ngờ từ xa lại thấy Sở Linh ngồi trên xe ngựa, chạy về phía Tây Kinh Thành. Nhị đệ, hôm nay là ngày gì vậy? Hôm nay là mùng 3 tháng 3. 3 tháng 3, đi. Đi đến đền Đại Tế Tư ở phía Tây Kinh Thành. Khoảng nửa giờ, đã đến đền Đại Tế Tư. Lúc này một chiếc xe cũng dừng lại ở cổng núi. Nương, cẩn thận ở dưới chân. Nếu ta không nhìn nhầm, hai người vừa rồi là phu nhân An Quốc Công cùng thế tử Thẩm Hằng Chi. Hôm nay muội muội của chúng ta đến vì hai người này. Đúng vậy, nó định gặp Thẩm Hằng Chi. Khi hai người nhìn thấy nhau, rồi cùng nhau liên lạc trong âm thầm, chờ vụ án kết thúc, lại lấy cái chết làm con bài mặc cả để kết hôn vào Phú Quốc Công. Phu nhân Phú Quốc Công là một Phật tử sùng đạo. Ngày 15 của tháng, đều sẽ đến chùa Đại Tế Tư. Con trai hiếu thảo Thẩm Hằng Chi, thỉnh thoảng cũng sẽ đi cùng mẫu thân. Muội muội tâm cơ nhà tỷ, ta bỗng nhiên không muốn kết hôn nữa. Đến cũng đến rồi, hôm nay Sở Linh rơi vào tay ta phải khiến nó không đạt được mục đích. Ta có thể thấy, tẩu tử, từ đầu đến cuối tỷ không định giới thiệu ai với đệ cả. Bây giờ thì đi cùng với xe ngựa của đệ, đến tận nơi để trả thù. Sở Linh Nhi sao? Sao? Đệ không muốn? Không có, kẻ thù của tỷ là kẻ thù của đệ. Tẩu tử cần đệ hợp tác như thế nào? Đi thôi, đi lên đã. Không phải chỉ là mấy bậc thang nhỏ nhoi sao? Xem ta dễ dàng trèo lên như thế nào. Sở Thiên Thiên bước một bước dài leo lên. Ai thích leo thì leo, dù sao thì ta cũng không leo nữa. Cái cầu thang này còn dài hơn cả mạng ta, không cho trả thù được. Bản thân ta chắc sẽ bị loại bỏ trước, đầu ngã ra sau cứ thế rơi vào giấc ngủ. Tẩu tử, dậy đi, dậy đi. Sao tỷ, lại có thể ngủ ở bất cứ đâu? Lúc này Sở Thiên Thiên còn ngáy. Tần Triệu bỗng nhiên có một ý tưởng. Tẩu tử, chỉ cần tỷ leo lên thôi, cho tỷ 500 lạng thì sao? Sở Thiên Thiên đang nằm mơ nhặt tiền đây, còn cười vô cùng tươi. Lát sau, gặp nhau trên đỉnh núi, tạm biệt Tần Triệu vẫn chưa kịp phản ứng, thì thấy một bóng đen lóe lên trước mắt. Sở Thiên Thiên đã biến mất. Hóa ra có tiền không chỉ có thể khiến ma mài mòn, nó có thể làm người ta biến dị. 1/4 giờ sau, hai người gặp nhau trên đỉnh núi. Chỉ là một người có tinh thần phấn chấn, một người thở hổn hển. Tẩu tử, tỷ có thiếu tiền như vậy không? Có tiền có cơ hội phải đi dành, đừng chờ đợi không có tiền để làm việc. Thứ duy nhất trên đời này không phản bội đệ là tiền. Những thứ khác, đặc biệt là tình yêu giữa nam và nữ đều là hư vô. Vì vậy, bất cứ khi nào, kiếm tiền là điều duy nhất. Đệ hiểu chưa? Hiểu rồi, rất nhanh. Giảng Phật bắt đầu rồi. Bên trong hội trường Phật tử hùng vĩ, đầy mùi gỗ đàn hương nhẹ nhàng. Tẩu tử, nếu không chúng ta cũng vào nghe thử. Đệ đi đi, ta dễ buồn ngủ khi nghe giảng. Ta đi dạo. Chán nản, Sở Thiên Thiên đi dạo trong chùa. Tiểu sư phụ, Bồ Tát nào là chủ quản làm giàu? Ta muốn đi. Tiểu Phật tử mang theo nàng, đến trước mặt Bồ Tát của chùa. Sở Thiên Thiên dập một tiếng quỳ xuống rồi bắt đầu bái. Thí chủ, người có nên đi mời hương trước không? Không cần. Miễn là trái tim thành thật, hành động không quan trọng. Ta đã hỏi hết rồi. Hương hỏa rẻ nhất trong chùa cũng phải 5 lạng bạc.
Ta đến vì tiền, cũng không phải đến để nợ gia đình. Tiểu hòa thượng vẻ mặt không nói nên lời nhìn nàng. Bồ Tát Đại Từ Đại Bi, xin hãy chúc phúc cho ta phát tài, ta không muốn nhiều, cho ta vài triệu lượng vàng. Nếu khó, bạc ta cũng không ghét. Sau khi bái xong, nàng vui vẻ quay người bỏ đi, 5 lượng tiền hương hỏa cũng không muốn trả. Con người lời chúc lớn như vậy, đúng là không tự làm khó mình, nhưng lại làm khó Phật tổ. Nửa giờ sau, giảng Phật, giai đoạn 1 kết thúc. Nhìn thấy bóng dáng anh tuấn của Thẩm Hằng Chi bước ra khỏi cửa điện, Sở Linh nhanh chóng đuổi kịp. Tiểu nương tử này, nàng ổn chứ? Là tại hạ lỗ mãng rồi, thật sự xin lỗi. Nô gia không sao, công tử không cần tự trách. Trong lúc nói chuyện, ngước lên ánh mắt đầy cảm dỗ. Tình cảm nhìn nhau. Sao lại là ngươi? Hai người đồng thanh. Sự khác biệt là giọng nói của Sở Linh đầy bất ngờ. Trong giọng nói của Tần Triệu còn mang theo sự vui mừng. Linh Nhi, nàng đến đây để gặp ta phải không? Không ngờ nàng lại yêu ta đến thế. Ta rất cảm động. Thẩm Hằng Chi dừng bước, mắt nhìn sang bên này. Sở Linh cố gắng hết sức để tránh sang bên cạnh. Rất nhiều người xem, nếu bị tên vô lại này hủy hoại. Đừng nói đến An Quốc công phủ nữa, chắc là không có người đàn ông nào ở kinh thành lấy nàng ta đâu. Đừng nói nhảm nữa. Ta không biết ngài, sao lại đặc biệt đến gặp ngài? Lúc đầu không quan tâm đến sự liêm chính, nhìn thấy ta xuất hiện lại bắt đầu giả vờ không biết. Hay cho một phu phụ như ngươi, xem ta hôm nay ta có đánh chết ngươi không? Tỷ tỷ, ngươi còn dám gọi ta là tỷ tỷ? Ngay cả anh rể của mình cũng dụ dỗ. Ngươi thật không biết xấu hổ, xem ta hôm nay không đánh chết ngươi ta không phải là người. Sở Thiên Thiên nói xong liền đi lên tát nàng ta mấy cái. Tỷ tỷ, đừng đánh nữa, muội sai rồi, vậy ngươi nói xem ngươi sai ở đâu? Ta cũng không biết mình sai ở đâu. Ngay cả mình sai chỗ nào cũng không biết. Rõ ràng không phải là chân thành ăn năn. Muốn lừa ta, ngươi nghĩ hay lắm. Lại là mấy tiếng bạt tai. Đánh Sở Linh sắp ngất rồi mới buông tay. Khóc lóc. Đi bộ khó khăn sùng núi. Nhị đệ, hôm nay đệ ở trong giảng đường. Có cảm giác gì? Nói với ta nghe đi. Phật nói màu sắc là trống rỗng. Trống rỗng là màu. Tất cả danh lợi đều là mây khói bay qua. Vậy Phật tổ còn nói cho đệ biết không? Hãy giúp đỡ những người đau khổ xung quanh đệ. Đại sư nói phải kết duyên thiện ích cho chúng sanh. Vậy bây giờ đệ giúp ta đi. Cho ta thêm 500 lạng nữa. Ta bị rối loạn ám ảnh cưỡng chế. Nếu không sẽ khó chịu. Sở Thiên Thiên vốn là muốn trêu chọc hắn ta một chút. Kết quả không ngờ Tần Triệu nghe xong lời nàng nói, không hề do dự, lấy tờ tiền ra khỏi người. Đây đều là nghiệp chướng cản trở đệ tu hành. Tẩu tử nếu muốn, vậy thì lấy hết đi. Điều này đã xóa bỏ nghiệp chướng của đệ. Lại kết thiện duyên. Vô cùng hoàn hảo. Tẩu tử không hổ là quý nhân của đệ. Dẫn đệ vào cửa nhà Phật. Giúp đệ luyện tập. Ha ha, nếu đã như vậy, vậy nghiệp chướng này để ta chịu thay cho đệ đi. Chỉ số thông minh của đệ ấy, chắc sau này cũng không dùng được tiền nữa. Nhị đệ, đi. Chúng ta xuống núi thôi. Xe ngựa đang trên đường đi. Một mũi tên đâm vào xe ngựa, cắm thẳng vào tường xe ngựa. Một số người mặc đồ đen đeo mặt nạ chặn xe ngựa lại. Đệ, có thể đánh được không? Một mình không có vấn đề gì, nhưng nếu đánh nhau thì không đánh được. Tần Triệu xông ra ngoài. Tiếng đánh nhau từ bên ngoài. Xong rồi, chết chắc rồi. Nghĩ đến những tài sản trong kho và người chồng xinh đẹp chưa nếm thử hương vị. Trong đôi mắt tuyệt vọng của Sở Thiên Thiên lại thêm một chút thất vọng. Một bi kịch của con người. Cuối cùng nó đã xảy ra với tôi. Lục Vân Chi đợi sau khi ta chết. Tài sản của ta đều cho ngài. Nhưng ta có một yêu cầu. Ngài phải giữ thân như ngọc cho ta. Nếu dám đi bước nữa, ta sẽ hóa thân thành ma đi tìm ngài. Nghe thanh kiếm bên ngoài xe ngựa, Sở Thiên Thiên chậm rãi nhắm mắt lại. Tạm biệt tài sản khổng lồ của ta. Tạm biệt người chồng xinh đẹp của ta. Dậy đi. Đừng ngủ nữa. Sở Thiên Thiên mở mắt khó khăn, mở mắt chậm rãi ngẩng đầu lên. Lục Lang, ta thực sự không ngờ ngài lại có tình cảm sâu sắc với ta như vậy. Còn theo tôi xuống địa ngục, ta sẽ để ngài thừa kế tài sản của ta trước khi ta chết. Ta rất cảm động. Nàng trước khi chết còn muốn đưa hết tài sản cho ta. Lục Vân Chi đối với hành động bỏ trốn của Sở Thiên Thiên không còn tức giận nữa. Dậy đi. Nàng chưa chết. Sở Thiên Thiên vẫn còn trong giấc ngủ, mơ màng nghe thấy bên ngoài có người nói chuyện. Bên ngoài là ai đang nói chuyện? Bẩm Vương Phi, là Hoàng thượng đã nghe tin tức về ngài và Vương gia gặp thích khách. Lại nghe nói người bị sốc. Bảo Hoàng hậu nương nương đặc biệt tới thăm người.
Cái gì? Hoàng hậu nương nương tới. Ta phải đi xem. Hoàng hậu đích thân đến thăm. Chắc hẳn đã mang theo rất nhiều phần thưởng có giá trị. Ta phải đi xem. Để không bị Lục Vân Chi nuốt hết. Lúc này, Tống Hoàng hậu đang ở bên ngoài nói chuyện với Lục Vân Chi. Nghe thấy tiếng động bên trong, mới nghĩ Sở Thiên Thiên hẳn là đã tỉnh rồi. Rồi đứng dậy đi vào, không biết Hoàng hậu nương nương tới. Thiếp thân không có tiết đón từ xa. Thật là tội lỗi, đứng dậy đi. Không cần để ý. Ngô Mama, ngươi thật là... Hoàng hậu nương nương đến còn không mau đánh thức ta. Càng ngày càng không có quy tắc. Vương phi tức giận. Lão nô biết tội, không trách bọn họ. Ta thấy con ngủ ngon. Không cho người ta gọi. Nếu hoàng hậu nương nương đã mở miệng, vậy lần này sẽ tha cho người. Nếu dám tái phạm, ta nhất định sẽ không tha thứ. Dậy đi. Nhìn thấy Tống Hoàng hậu cũng không có ý trách bà ấy. Sở Thiên Thiên vội vàng chớp mắt ra hiệu cho Ngô Mama đứng dậy. Tạ hoàng hậu nương nương. Vương phi Ngô Mama nói xong liền cúi đầu rời đi. Hoàng thượng vốn muốn tự mình đến đây, nhưng bị vướng vào công việc của triều chính, liền bảo ta đến đây xem thế nào. Sao rồi, ngươi khỏe không? Tốt hơn rồi. Tạ nương nương lo lắng. Ha ha, cái mà Mama cầm trong tay chắc chắn là phần thưởng cho ta. Nhưng tất cả đều là những thứ tốt, chắc chắn đáng giá tiền dưỡng già rồi. Hi hi. Lý Mama, mang đồ lên. Hi hi hi, hoàng hậu nương nương. Người khách khí quá. Đến thì đến, còn mang theo đồ nữa. Con giống hệt như Lục Vân Chi. Gọi ta là hoàng tẩu là được rồi. Nói ra đây cũng là lần đầu tiên chúng ta gặp nhau. Khi đi gặp mặt ắt phải có qua. Chỉ là không biết những đồ trang sức này con có thích không? Thích thích. Chỉ cần là hoàng tẩu tặng ta đều thích. Này, khóe miệng sắp nhếch lên trời rồi. Xin vui lòng ép một chút được không? Cho xong phần thưởng. Tống Hoàng hậu lại ngồi nói chuyện với Sở Thiên Thiên. Nhìn hai người yêu thương nhau như vậy, cơ thể cũng không có vấn đề gì. Ta yên tâm rồi. Ngươi nghỉ ngơi đi. Ta sẽ đến gặp ngươi vào ngày khác. Hoàng tẩu cứ từ từ đi. Đúng rồi, ngươi đã tìm ra danh tính của những sát thủ đó chưa? Tìm được rồi. Kẻ thù của ta ở Kinh Thành, tìm người giang hồ để trả thù. Nhưng có hỏi là ai không? Không. Những tên sát thủ đó rất chặt miệng, một chữ cũng không chịu nói ra. Cũng thành thân rồi. Sau này đừng có làm việc điên cuồng gì nữa. Và tính khí lòng lèo của ngươi cũng phải thay đổi. Thân đệ cẩn thận làm theo lời dạy của hoàng tẩu. Được rồi, không còn sớm nữa. Bản cung sắp về rồi. Ngươi hình như đã lâu không vào cung rồi. Có rảnh thì đi một chuyến. Hoàng huynh người rất nhớ ngươi. Vâng, thần đệ tuân mệnh. Lục Vân Chi vẫn là vẻ mặt khiêm tốn và ngoan ngoãn. Câu trả lời đàng hoàng, để người ta không tìm ra một chút vấn đề gì. Hê si, hai anh em thân thiết, vì một cuộc cãi vã 3 năm trước, sinh ra ghét bỏ, trở thành tình huống khó xử hiện nay. Ôi, nghĩ về tất cả những điều này, Tống Hoàng hậu thở dài. Dẫn Lý Mama rời đi. Khi Hoàng hậu rời đi, Sở Thiên Thiên cũng không nhàn rỗi, để phần thưởng chia thành 2 đống. Chia phần thưởng thành một nửa, giờ một nửa này là của ngài. Không chỉ lần này, tất cả phần thưởng ta nhận được sau này sẽ chia cho ngài một nửa. Lần trước ta là người nghèo, bị tiền làm mờ mắt, tầm nhìn quá hạn hẹp. Bây giờ ta hiểu rồi, kết cục cũng thay đổi rồi. Kế hoạch sau này, tất cả phần thưởng nhận được sẽ được chia đều cho ngài. Như vậy Lục Vân Chi mới đồng ý đưa ta lộ mặt nhiều hơn, và ta có thể nhận được nhiều phần thưởng hơn. Tích lũy thêm của cải. Đó gọi là hợp tác. Thấy Lục Vân Chi đứng không nhúc nhích, Sở Thiên Thiên còn tưởng rằng hắn vui vẻ ngốc rồi. Sao rồi, có ngạc nhiên không? Rất vui, số tiền này cho dù ta có hỏi mượn trước. Tùy nàng, mặc dù phần thưởng của mình bị buộc phải chia ra một nửa, Sở Thiên Thiên rất đau lòng, nhưng nàng chưa bao giờ là người bi quan. Nếu như vận mệnh đá ta một cước, ta không chỉ không đấu tranh, mà còn nằm xuống ngủ một giấc. Phương châm sống của ta là không được thì chết. Không chết là được. Này, gì đó, chờ ngài có thời gian đưa ta vào cung gặp huynh trưởng của chúng ta. Sở Thiên Thiên nói xong, còn nháy mắt với Lục Vân Chi 2 cái. Đôi mắt chân thành chứa đầy tính toán. Kết hôn lâu như vậy, ta vẫn chưa gặp ca ca hoàng đế của ngài. Chỉ cần nghĩ đến phần thưởng của hắn anh thôi, ta đã không thể đợi được nữa. Nghe Sở Thiên Thiên nhắc đến chữ huynh trưởng, đôi mắt bình tĩnh của Lục Vân Chi bỗng nhiên trở nên xám xịt không rõ. Đến lúc đó còn chia cho ngài một nửa theo quy tắc cũ. Sở Thiên Thiên đắm mình trong hạnh phúc sắp được ban thưởng, không để ý thấy ánh mắt của Lục Vân Chi thay đổi. Tưởng ngài ấy mặc định rồi. Đúng rồi, hình như vừa rồi tôi nghe ngài nói những tên sát thủ đó được gửi bởi kẻ thù của ngài.
Đúng thế, lần này những thích khách này thật sự là bị ta liên lụy. Nếu nàng muốn. Không, ta không muốn. Không đợi hắn nói xong, Sở Thiên Thiên liền kiên quyết từ chối. Ta mới không muốn vứt bỏ vinh hoa phú quý hiện tại.